Trên đất Việt ngàn năm, người ta đã từng nghe đến bao nhiêu bậc thánh nhân, danh nhân lỗi lạc. Nhưng trong giới phong thủy, địa lý, chỉ một cái tên vang vọng xuyên thế kỷ, Tà Ao. Không chỉ bởi ông tinh thông thế đất, đọc được long mạch, chọn huyệt an táng, mà hơn hết ông hiểu một điều mà rất nhiều người đời sau quên mất. Phong thủy, rốt cuộc, không chỉ là đất. Phong thủy chính là tâm người. Câu chuyện về Tà Ao không chỉ là những giai thoại liêu trai, mà còn là tấm gương soi chiếu cho mỗi chúng ta hôm nay. Khi nào đất mới phát? Khi nào vận mệnh mới chuyển? Khi nào nhà mới thịnh? Và rốt cuộc, làm thế nào để hiểu được phong thủy thật sự? Hãy cùng Phong thủy như ý đường bước vào hành trình ấy. Tà Ao tên gọi gắn liền với làng Tà Ao, phủ Đức Quang, nay là huyện Nghi Xuân, Hà Tĩnh. Tên thật của ông, lịch sử để ngỏ. Dân gian gọi ông là Hoàng Chiêm, Vũ Đức Huyền hay Nguyễn Đức Huyền tùy nguồn. Sinh ra trong một gia đình nghèo, lại mồ côi cha mẹ từ bé. Tuổi thơ Tà Ao ngập tràn những năm tháng cơ cực. Nhưng nghèo khó không che lấp tấm lòng hiếu thảo. Chuyện kể rằng mẹ ông lâm trọng bệnh. Không tiền, không thuốc, ông theo đoàn buôn sang tàu tìm phương cứu mẹ. Trên đất khách, nhờ tấm lòng hiếu nghĩa, ông được một thầy lang cứu giúp rồi may mắn học được luôn nghề y. Cơ duyên bất ngờ hơn nữa, một vị thầy địa lý mù lòa nhận ra thiên bẩm của cậu bé, đã truyền cho ông toàn bộ bí thuật phong thủy. Chỉ trong hơn một năm, Tà Ao đã tinh thông như một bậc thầy. Trước khi về nước, thầy thử trò đổ cát tạo địa hình núi sông, chôn giấu 100 đồng tiền vào các huyệt đạo, bảo Tà Ao dò tìm. Ông xuyên kim vào 99 trên 100 điểm chuẩn xác tuyệt đối. Một sai sót nhỏ duy nhất, nhưng cũng đủ để người thầy thở dài. Người học trò giỏi nhất của ta đã thuộc về nước Nam rồi. Tặng cho Tà Ao một cây chóc long và một quyển thần chú. Ông thầy từ biệt để cậu bé nghèo trở về đất Việt. Cứu làng hành thiện, chỉ một giếng nước, cả làng phát đạt. Trên đường trở về quê, Tà Ao gặp người dân làng hành thiện. Thấy lòng mến khách, trượng nghĩa của dân làng, ông tặng một món quà phong thủy, chỉ vào trước đền thần Hoàng. Con cá lớn thiếu một con mắt, đào giếng ở đây sẽ bổ khuyết. Căn dặn giữ giếng sạch, làng sẽ phát đạt. Kết quả, làng hành thiện trở thành vùng đất nổi tiếng. 419 người đỗ đạt, 70 đại khoa 3 tiến sĩ, 4 phó bảng 97 cử nhân, 315 tú tài. Sau này, cả cố tổng bí thư Trường Chinh cũng xuất thân từ đây. Từ một cái giếng, chuyển vận cả một vùng, giúp người nông dân trở thành đại quan. Một lần khác, giữa trưa nắng, dưới gốc đa, Tà Ao gặp một anh nông dân nghèo. Anh ta không có gì ngoài cơm nắm, vẫn sẵn lòng chia sẻ với ông lão xa lạ. Tà Ao cảm kích, hứa: ta sẽ giúp ngươi đổi đời. Ông chọn lại mộ cha anh, cải táng sang thế đất mới. Dặn anh ta 100 ngày sau ra kinh đô, đợi một người mặc áo trắng, hải xanh, hốt hoảng chạy qua thì cứu giúp. Anh nông dân nghe theo. Đúng hẹn, anh cứu đúng. Vị vua đang bị loạn thần truy sát. Kết quả, anh nông dân được phong quan, ban thưởng tài sản vô số. Gia đình đổi vận, vinh hoa phú quý trọn đời, dạy dỗ những kẻ tham lam. Có lần, Tà Ao được mời xoay lại hướng đình cho một làng. Các bô lão ngấm ngầm mong phát đạt để cưới đầu cưới cổ thiên hạ. Tà Ao mỉm cười không vạch trần nhưng âm thầm sửa hướng. Kết quả, con cháu các vị bô lão sau này chỉ thành thợ cạo, đi khắp nơi đè đầu thiên hạ đúng nghĩa đen. Dân làng mới hiểu ra phong thủy không dành cho kẻ tham lam ích kỷ. Tà Ao suốt đời đi khắp nơi, chọn đất cho người giúp dân phát đạt, giúp dòng họ thịnh vượng. Nhưng riêng bản thân mình, gia cảnh vẫn nghèo. Con cháu không ai kế nghiệp lớn. Vì sao? Vì phong thủy chỉ dưỡng người có đức. Khi an táng mộ cha trên núi Hồng Lĩnh, đúng huyệt Cửu Long Tranh Châu, ông cũng không cưỡng nổi số mệnh, bị thầy địa lý phương Bắc phá yểm. Mất con trai trưởng, vận nhà vẫn long đong. Tà Ao hiểu, phong thủy cao siêu đến mấy cũng không thắng được ý trời và đức người. Ngày nay, nhiều người tìm đến phong thủy
chọn hướng nhà, mua đất, kê bàn làm việc, mong đổi vận, cầu tài, chiêu quý nhân. Nhưng học từ Tà Ao, chúng tôi nhấn mạnh, phong thủy chỉ hiệu nghiệm khi ta có tâm thiện, đức dày. Một căn nhà đẹp, nhưng gia chủ bất thiện, tham lam, tàn nhẫn sẽ sớm tàn lụi. Ngược lại, một căn nhà bình thường, nhưng gia chủ sống tử tế, biết tu dưỡng, biết gieo phúc tự nhiên sẽ hanh thông. Đó mới là phong thủy sống. Thứ khí trường thực sự vận hành số phận. Câu chuyện của Tà Ao không chỉ là chuyện xưa. Nó là tấm gương sáng cho đời nay. Làm người, trước hết cần tâm sáng, đức dày. Chọn đất, chọn nhà, cũng cần chọn cách sống phù hợp với trời đất. Phong thủy, rốt cuộc, không phải tìm nơi nào linh thiêng nhất, không phải nhờ thầy giỏi nhất, mà là biết tự mình tích đức, tu tâm, bồi khí mỗi ngày. Như câu nói cổ, địa lợi chưa bằng nhân hòa, nhân hòa chưa bằng tâm thiện. Phong thủy như ý Đường xin chúc mọi người trong từng ngôi nhà nhỏ, từng bước chân ngoài đời đều tụ hội đủ ba khí lớn: thiên thời địa lợi nhân hòa. Khi ấy, vận may tự tới, phúc lộc tự sinh, hữu duyên gặp đạo. Đăng ký kênh để mở lối khai tâm cùng Như Ý Đường. Xin tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.